cách tạo hiệu ứng Fractalis trong Photoshop. Nhân đôi lớp background với phím tắt Ctrl J cho máy hệ Windows hoặc Command J cho hệ điều hành Mac. Để có thể tạo ra hiệu ứng này, mình cần đến plugin tên Fractalis, vào Filter, Redfill, Fractalis. Mình sẽ hướng dẫn cách cài đặt plugin này trong video sau. Plugin sẽ tự động thiết lập thông số để cho ra kết quả như khung hình bên trái. Bạn có thể tùy chỉnh thông số từng mục theo nhu cầu của mình. Ok, dùng công cụ Eraser, Opacity khoảng 50% và tô vào vùng mắt, mũi, miệng của sư tử để xóa đi hiệu ứng, giúp lấy lại phần màu gốc. Nhấn vào biểu tượng sau để tạo một lớp mới, đổi Blend Mode của lớp này sang Overlay. Tiếp theo, để tạo ra hiệu ứng, chúng ta sẽ dùng Brush để tô thật nhiều màu sắc lên bờm và mặt sư tử. Các bạn có thể tự do lựa chọn những màu sắc theo sở thích hoặc theo những màu dưới đây để ra kết quả độc đáo cho riêng mình. Đổi màu foreground thành hồng, mã màu C4059E, opacity 100%. Thu nhỏ kích thước brush với phím tắt và bôi lên phần phải của bờm sư tử. Kế tiếp, đổi sang màu xanh 05A7C4, bôi lên phần bờm còn lại. Bây giờ sẽ trộn màu, đổi sang màu xanh ngọc, mã màu 05C48C, giảm opacity xuống còn 30%, bôi lên phần bờm trái một chút để trộn hai màu lại với nhau. Đổi sang màu xanh lá 25C405 và vàng C4BD05 để làm màu sắc hài hòa hơn. Phía bờm bên phải, chọn màu vàng tươi D6CF05, trộn vào để tạo ra một chút sắc cam. Chuyển tiếp sang màu xanh dương 0594D6 và màu tím xanh 615EF6 để tạo ra một chút màu tím cho phần viền bờm. Sau khi xong phần tô màu, chúng ta chỉ cần tạo lớp Curve Adjustment để thêm Contrast cho tấm ảnh bằng cách tăng phần Highlight và giảm phần Shadow. Bên mình còn có nhiều thủ thuật, mẹo hay và tài nguyên về Photoshop. Các bạn có thể truy cập vào kênh YouTube bên mình nằm ở trong một hồ sơ. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.